Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 30 tháng 9 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 4, 1, 6. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6686, 0112, 6990. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0113. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 05644, 69185, 53180, 10291, 58694, 14775, 74653. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 34974, 17268. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 05624. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 56141. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 6, 7, 4, 3, 5, 1. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 6, 7, 4, 3, 5, 1.